chung đến hiện tại bây giờ thì cũng chưa quan tâm lắm. Cứ đi được đã, sau này lúc giàu lên có tiền thì bắt đầu mua hẳn ô tô. Nhít mà nhẹ là phải gấp đôi con Vision. Nhẹ gì? Em xách cái đang cả cổ ra. Nít nó phải tạ 7 8 nhỉ? Nặng lắm. Nặng vãi đái này. Vai anh Bồng, anh Bồng đăng cái ảnh như đây, đúng là chọn mặt gửi vàng nó khác, đăng mặt thằng tổ nó đùng lên. Tôi khoe vừa thôi, khoe lắm. Sáng của anh cũng bảo là chuyên khóc lóc tí. Thật ra là chuyên mục khóc lóc bắt đầu nó có chị đấy ở đâu cứ bật mình vậy. tao không mình đói như ngàn ấp. Đúng khóc đấy, đói như ngàn ấp. Tao có vấn đề đói như ngàn ấp. Ô, 11 giờ đã. Ui, cái mới chưa làm. Trên thẻ nó phải viên nó bảo xếp một cái nhiều chỉ kêu như vậy. Mình kêu khóc đi.